những chiếc xe mọi người đi đường gặp nên tránh từ xa. Top 1, Maybach S600, xịn lắm, quá đẹp luôn đấy anh ơi. Đây là mã phim sẽ ngăn chặn được hơn 98% nhiệt lượng của ánh nắng mặt trời, để khi lái xe sẽ được mát hơn, thoải mái hơn. Đồng thời với mã phim này sẽ cản được 50% lượng ánh sáng truyền vào. Khi mà chúng ta ngồi bên trong lái xe vẫn quan sát rõ ràng được phía bên ngoài. Đã vậy còn loại bỏ được hầu hết tia UV lên đến 99,9%. Ở những vị trí còn lại như hai kính sườn trước, hai kính sườn sau và kính lưng sẽ dán mạ cản được các tia gây hại, vừa đem đến một không gian thoải mái mát mẻ, lại còn đảm bảo được sự riêng tư cho người ngồi bên trong xe. Khi người bên ngoài thì không thể nhìn thấy được bên trong xe chúng ta đang làm gì, còn người ngồi bên trong xe thì nhìn thấy rất rõ bên ngoài đang làm gì nha.